tập cho quen. Đây. Chiếc này trên này đúng rồi. Nên là rơi đến giờ rồi. Đúng rồi. Bây giờ là không có mạng luôn. Về chúng mình cũng muốn nói nhưng mà khác quá. Đây là tí nữa nhá, bye bye. Bye bye. Không phải. Ôi trời. Hello, xin chào các mọi người. Chúng mình bây giờ thì đang ở ký túc xá. Chúng mình cũng đã vừa kiểu nhập phòng xong hết rồi. Đó, nhưng mà quên mất không quay cho mọi người tại vì lúc đấy phải làm thủ tục nhận phòng các thứ rồi ra rồi bê hành lý lên. Nhưng mà cũng không phải bọn mình bê mà là các bác
bảo vệ ở đấy bê, nên là rất là ngại khi mà đúng quay rồi, thế kiểu nên tất cả mọi người đang bê vác mạnh nặng ấy, thì còn chúng mình thì quay thì cũng không ok, tại vì cái máy camera này của mình cũng ở trong cái hành lý xách tay rồi, cho nên là lôi ra thì nó cũng đó hơi phiền đấy, cho nên là chúng mình không quay. Bây giờ chúng mình tái hiện lại cái phòng lần đầu tiên chúng mình vào phòng ký túc xá như thế nào nhá. nhưng mà về cái room tour thì sẽ phải chờ video khác rồi. Nhưng mà đây là tạm thời để cho mọi người xem một chút kiểu nhưng mà bây giờ chúng mình cũng sẽ tái hiện lại một chút thôi, về cái đấy gọi là preview một chút. Ý là Nhá, đương nhiên là nhá. sau này chúng mình cũng sẽ thay đổi Đúng rồi. những cái ở đây thôi, cho nên là mình sẽ gọi là cái thuở sơ khai ban đầu của nó như thế nào thì chúng mình cũng xem nha. Chúng mình đã được tặng một cái hai quyển lịch in tên của trường mình này, sau đó hai cái thẻ ra vào ký túc Lịch xá rất là đẹp nha mọi người. Ok, rồi bây giờ chúng mình cùng ra ngoài. Đầu tiên thì cho mọi người xem một ít về cái review phòng của mình nhá. Ý là phòng của mình cũng gọi là khá là rộng ấy, rất là rộng ấy, nó rất là khá là đầy đủ đi. Thì đấy, tại vì mới vào ấy cho nên là đồ nó để hơi lộn xộn một tí, nhưng mà không sao nha. Ok, đây sẽ là cái phòng của mình này, nhìn kiểu hẳn ra ngoài luôn, cho nên là nó tiếp xúc được ánh mặt trời này, và cái chỗ này có thể mở được không ạ? Đó, ở ngoài thì nó âm 1 độ ấy, nhưng mà mình lại cảm giác, nó mang cái cảm giác cho mình là nó không quá lạnh ấy. Mình không biết tại sao, có phải là do mình chưa ra ngoài quá nhiều không, nhưng mà tạm thời thì chúng mình đang chưa cảm thấy lạnh lắm, mà sẽ cảm thấy nhiều hơn là giống thời tiết mười mấy độ ở Việt Nam ấy. Ok, vậy thì bây giờ chúng mình cũng đã dọn xong hết đồ rồi, mọi người có thể nhìn thấy. Tạm thời thì chúng mình sẽ nghỉ một chút. Vừa nãy thì chúng mình cũng có nói chuyện với bố mẹ mình một chút rồi. Đó, và cũng check một số tin nhắn mà mình chưa check được tối hôm qua. Đó, thì chúng mình chắc là sẽ phải để để tạm ở đây, cho nó một góc nào đó, xong rồi mình sẽ nghỉ quét ngơi nhà một chút, xong rồi quét nhà, rồi sau sau đó đó sẽ ra, sau chắc là đi ăn một chút. Ở gần đây cũng có quán, chúng mình sẽ đi khám phá một chút ở đây, sau đó đi ăn, rồi cũng như là dọn mua đồ, rồi dọn mấy cái chỗ này đi. Chúng mình sẽ cùng nhau ngồi lại một chút, tại vì chúng mình có quá nhiều thứ để kể cho cái ngày hôm nay. Ở trên sân bay thì chúng mình dự định là sẽ quay nhiều hơn cơ, nhưng mà nó không có kịp thời gian để chúng mình quay nhiều ấy, cho nên mỗi thứ quay một ít thôi. Thì ở đây khi mà chúng mình đã đến Hàn Quốc rồi thì hãy cùng chúng mình kể một chút về cái chuyến bay của chúng mình nha. Đầu tiên thì vào sân bay thì chỉ đơn giản là thủ tục check-in như bình thường thôi. Đấy, cân đo hành lý. Nhưng mà trước khi vào cái quầy check-in ấy thì tất nhiên phải đứng chờ rồi. Với bọn mình tự đi vào một mình. Nhưng sau đó ở đằng sau mình ấy thì có hai bác người Hàn. Bác đấy cũng ra hỏi mình nói chuyện bằng tiếng Hàn với nhau. Thì bác đấy cũng khá là thân thiện. Mình cảm thấy là ai khi biết bọn mình là sinh đôi ấy, kiểu đến rất là bất ngờ. Đúng rồi, rồi ra mọi người có bảo kiểu ta, kiểu là dễ thương quá ấy, kiểu tại vì chúng mình mặc cái đồ rất áo phao rất là phồng này, rồi lại còn lúc ấy còn đội mũ nữa, đội mũ xong rồi đeo khăn choàng, thì lúc ấy là khá là kiểu như cái củ nấm à, đúng không, kiểu hai cái củ nấm ấy. Đấy thì mọi người đều khá là dễ thương, kiểu lúc ấy nóng lắm ấy, thật sự rất là nóng ấy. Tại vì chúng mình dự đoán là ở Hàn Quốc nó cũng âm độ, thì chúng mình mặc sẵn đồ trước ấy. Tại vì ở Việt Nam cũng khá lạnh vào buổi đêm mà. Nhưng mà vào trong sân bay thì nó rất là nóng, lại còn chờ rất lâu nữa. Bọn mình check in xong thì đi gặp gia đình này, tiễn chụp ảnh các thứ. Xong rồi chúng mình đi vào để kiểm tra an ninh ấy. Đó, kiểm tra nhập cảnh, kiểm tra xuất cảnh chứ. Xuất cảnh chứ. Thì bọn mình chờ rất là lâu ấy. Lúc ấy mình cứ không hiểu sao cứ cảm giác lo ấy, kiểu nhỡ đâu
nó không, nó bị chờ lâu quá, không đúng theo ý muốn là kiểu bay đúng giờ các thứ ấy. Đó, y như rằng là xếp hàng rất là lâu, rất là dài luôn ấy. Xong chúng mình đợi cũng gần 1 tiếng hơn gì đấy. Tầm 10 rưỡi mình mới kiểu ra khỏi cái chỗ kiểm tra an ninh đấy. Xong rồi chúng mình tìm cái cửa bay của chúng mình. Xong ngồi chờ đi vệ sinh các thứ, kiểu không kịp làm gì luôn, không kịp quay hay là không kịp làm gì. Nhưng mà lúc đấy bọn mình ấy một chỗ là bọn mình để sim điện thoại ở nhà, thế nên sẽ không có 4G ở đấy. Mà kiểu khi mà tất nhiên là khi mình vào trong chờ bay các thứ thì bố mẹ cũng sẽ lo lắng các thứ, mà không nhắn được tại vì sân bay, mạng của sân bay nó không thể bắt được, không thể bắt được hoàn toàn. Mà mình kiểu sang Hàn rồi mình mới mua cái sim ấy, đã ra phải mua sim ở Việt Nam. Ý là không có mạng cũng không sao ấy, nhưng mà trong cái tình huống mà kiểu mọi người chờ, ví dụ chẳng hạn như mọi người đi sớm các thứ, chờ lâu các thứ ở trong đấy không có mạng thì kiểu không gọi để cho mọi người nói chuyện tiếp tục này. À đúng rồi, một cái team bay là trước khi bay thì mình đã tải rất là nhiều video ở trong cái máy của mình, để kiểu mình cũng biết là Vietnam Airlines nó sẽ có một cái màn hình để mình xem phim ở đấy ấy, nhưng mà đó, kiểu mình cũng tính đến trường hợp nhỡ đâu nó không đúng với cái sở thích của mình ấy, thì mình cũng có tải rất là nhiều video của idol vào đây. Nói chung là rất là nhiều các thể loại video vào trong cái máy của mình, tải nhiều lắm. Nó còn bảo là sao mày tải nhiều thế cơ. Đấy, đến nhưng mà nói chung là phòng ngừa mà đến nhỡ đâu là lên máy bay không có cái gì để làm mà mình kiểu cũng không thể ngủ được ấy, thì mình còn có cái để xem. Nhưng mà lên thì mọi người biết không, mình không xem một cái video nào cả, mình không mở máy luôn, mình chỉ nghe nhạc thôi, mình dùng máy để nghe nhạc thôi, chứ mình luôn chưa ngủ. Đúng rồi ấy, mình chỉ nghe nhạc rồi đi ngủ ấy, chứ mình không xem được một cái gì cả. Đoạn cuối cùng thì lúc đấy cũng muốn xem cái gì đó, bởi vì cũng 1 tiếng sau là sẽ đáp máy bay ấy, cho nên là cũng không ngủ tiếp được nữa. Đấy, thế là mới đeo. Nhưng mà bọn mình xem Minion thì mọi người cũng có thấy trên cái video mình quay rồi đấy. Thế bọn mình xem Minion đấy, nhưng mà cũng không xem hết được. Cái phần đấy mình xem rồi, nhưng mà đấy, nhập cảnh ấy, mọi người biết không, nó rất là đông, rất là đông luôn, mà kiểu lúc chỉ có mỗi 2 chỗ hoạt động rồi, 2 chỗ hoạt động ấy, xong rồi mãi xong mới đến lượt bọn mình. Nhưng mà có một cái đó chính là bọn mình bị gặp rắc rối vì là sinh đôi. Đúng rồi. Tại vì mình xếp hàng trước, thì mình đi trước, thì lúc đấy người ta mới cái kiểu nói dài hơn ấy, tại vì người ta phải kiểm tra ấy, người ta bảo ồ, đây có phải là hộ chiếu của cháu không? Xong mình bảo là vâng, đây là hộ chiếu của cháu. Lúc đấy mình bị nhầm hộ chiếu với nó. Thế là xong mình đổi với nó. Xong rồi chưa xong người ta xong mình đổi thôi. Xong người ta bảo là cháu có 2 hộ chiếu à, mới đổi hộ chiếu à? Xong em bảo dạ không, cháu chỉ có 1 hộ chiếu duy nhất thôi. Xong người ta cứ kiểu mặt mày kiểu hỏi chấm ấy, kiểu người ta kiểu mặc căng lắm. Mặc căng như dây đàn luôn ấy. Kiểu những người ở bên cạnh mình thì cứ liên tiếp đi. Còn có một cái hàng của mình là do mình cho nên nó bị trì trệ ở đấy ấy. Xong người ta kiểu đi lại, người ta gọi cái người khác vào rồi, ôi cái trường hợp này như thế nào đây, xử lý thế nào, bây giờ sao. Lúc ấy mình không nghĩ cái vấn đề là do sinh đôi đâu. Nói chung là mình bị sợ ấy. Mình bị sợ ôi tự dưng đến cái trường hợp của mình nó lại bị như thế này. Đó, thì kiểu hoang mang. Thế là người ta mới cho mình đi vào một cái chỗ khu đặc biệt. Có vẻ cái chỗ đấy là cái chỗ khu thẩm tra hay sao ấy. Mình bị dắt vào đấy rất là sợ ấy, kiểu tim mình đập thình. Ôi chết rồi, vừa mới nhập cảnh thôi nó đã như thế này rồi. Mình không biết là con này nó ở dưới như thế nào, nó có qua được không. Đúng rồi, mình cũng kiểu sợ Đúng rồi, tự dưng dẫn đi đâu. Đúng rồi mình Đấy là vào trong đấy thì người ta mới hỏi là
ở đây nó đang thấy được là 2 tên đăng ký là Nguyễn Minh Anh, Nguyên Minh Anh, tên tiếng Anh ấy. Xong mình bảo là có thể là đấy là do em có sinh đôi cho nên mới thế. Bảo ô em có sinh đôi á? Xong rồi dạ vâng, trong tên tiếng Việt của bọn em thì nó sẽ rất là khác nhau, nhưng mà tên tiếng Anh thì nó lại không giấu cho nên là nó giống nhau. Xong kiểu là ô thế á. Xong rồi người ta đo cái người ta cho dấu vân tay của cái ngón trỏ, nhưng mà cỡ đặc biệt là người ta bảo là ô đến cả cái dấu vân tay cũng giống nhau. Đúng rồi, đến cả dấu vân tay nó cũng giống nhau, mà cái kiểu các thông tin đều gần như là y hệt nhau ấy, kiểu tên giống nhau, ngày sinh đương nhiên là giống nhau, dấu sinh đôi mà, sau đó địa chỉ các thứ đều giống nhau cả. Ở đấy có cái ghi chứng minh nhân dân ấy, Ví dụ chẳng hạn nó số 1 thì mình số 2. đấy cho nên là nó khác nhau có một số thôi. Mình có 2 số thì chúng mình khác nhau có đúng một số cuối rồi, cho nên là kiểu nếu mà không đọc kỹ người ta không để ý được ấy, thế là người ta phải giải quyết, kiểu người ta bấm để giải quyết. Xong mình được thả ra trước, đương nhiên bởi vì mình đến trước mà, mình được thả ra trước, xong rồi con này đến sau thì nó làm mấy cái thủ tục cho người ta đến sau, rồi cho nó ra sau thôi. Bây giờ chúng mình sẽ đi nghỉ thật đấy. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Chúng mình đã đi lấy đồ. Đây chính là sim. Đây là sim của chúng mình rồi. Chúng mình mượn cả kéo nữa để chúng mình cắt cái giấy bóng của mình. Đây chúng mình đang việc phòng. Ok, mình vừa đi nhận thích về. Bây giờ chúng mình đang cần lắp sim vào máy. Tại mình không có mạng, không có sim luôn, thì bây giờ chúng mình sẽ lắp sim vào máy nữa. Máy này đâu? Hello, xin tất cả mọi người. Bây giờ chúng mình sẽ đi ăn tối. Bây giờ cũng đã gần 8 giờ rồi, thì chúng mình mới kiểu dọn dẹp xong hết đồ các thứ xong rồi. Bây giờ mới bắt đầu đi ăn, tắm rửa xong rồi mới đi ăn. Đó, đang chuẩn bị giày các thứ. Outfit look và đôi bốt chúng mình mua. Đó, bây giờ chúng mình sẽ đi nha. Ok, đi thôi. Đi thôi. Nếu có người thì tắt đi luôn nha. Mình nắp thôi, mình để nó ở đây. Mình bị quên thẻ rồi. Nghĩa là có một thẻ nhưng mà phải có 2 thẻ thì mới ra được, nên lại phải lên lấy thẻ.
Máy gì không? Máy gì? Máy gì nữa? Chị quay được đồ ăn, không quay được đồ ăn. Không được đồ đây à? Tự dưng quay. Cuối cùng thì Bye bye và hẹn gặp lại. Bye bye.